Vào những lúc then chốt quyết định sự sống còn thì chỉ cần một cái chớp mắt cũng không được, chứ huống hồ là chuyện lùi lại phía sau. Lùi một bước sẽ là một chuỗi những bước lùi thất bại, là sự hỗn loạn của lòng người, là sự thất bại thảm hại. Này, bố mình nhịn được lâu lắm rồi đấy nhá.